Xin chào các bạn. Rất vui chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của Nguyễn Huy. Thì từ bữa giờ chúng ta nghe truyện bộ cũng nhiều ha. Chạm mặt bất ngờ, ngôi nhà bí ẩn. Thì hôm nay Huy sẽ gửi cho các bạn một mẫu truyện lẻ, một tập truyện ngắn dân gian kinh dị của Danh Giác. Thì cũng có thể coi là tập truyện ngắn này sẽ là dạng như là tập truyện khởi động cho một bộ truyện dài tập, cũng là truyện ma dân gian của Danh Giác. Mong là các bạn sẽ yêu quý nó, cũng như tiếp tục ủng hộ cho Huy, cũng như ủng hộ cho Danh Giác. Đừng quên khi nghe truyện hãy nhấn like, share video, cũng như là nhớ đăng ký kênh để mà nhận thông báo truyện mới các bạn nhé. Còn bây giờ thì mời các bạn cùng bước vào câu chuyện của ngày hôm nay. Mời các bạn lắng nghe truyện ma dân gian kinh dị Gọi Quỷ, tác giả Danh Giác. Nè Tuấn, mày chuẩn bị đủ mọi thứ tao kêu chưa? Ê Tùng, mày nghĩ tao tệ vậy hả? Tao á còn đem theo cả máu chó mực nè. Nó mà xuất hiện á thì khỏi đầu thai luôn. Hai thằng đang nói chuyện với nhau thì thằng Tèo lên tiếng phàn nàn. Nè, tụi mày câm miệng giùm tao coi, muốn cả sớm biết hả? Bỗng dưng cái cậu rung lắc rất mạnh, mặt nước sôi lên ùng ục như đang bị đun sôi. Xung quanh ba người không có một cơn gió thoáng qua. Vậy mà một thân cây bạch đằng từ từ ngã xuống mặt đất, rồi một tiếng động rất lớn phát ra dưới nước. Tùng lên tiếng nói nhưng không dám nói lớn. Ê nè, tụi mày có chuyện gì vậy? Nhưng rồi không nghe được câu trả lời của hai người bạn đi cùng. Lúc này Tùng mới dám mở đèn lên xem tụi nó làm cái gì mà không lên tiếng. Tùng tức giận khi không thấy hai thằng bạn đâu. Nó thầm nghĩ, mẹ nó, lại bị tụi nó lừa nữa rồi. Sáng mai mà gặp tao, hai đứa mày biết tay tao. Mẹ bà. Tuy là lúc nãy rất sợ vì một loạt những chuyện lạ xuất hiện, nhưng bây giờ thì Tùng lại điên máu lên vì bị hai thằng bạn chơi xấu bỏ đi về, để nó lại bơ vơ một mình ở cái chỗ kinh dị này. Bước quay về nhà, nhưng trong lòng lại hoang mang vì những chuyện vừa rồi. Nên đoạn đường về nhà tuy không xa lắm, nhưng trời lại không trăng, nỗi sợ hãi lại tăng thêm gấp bội. Đang đi thì Tùng nghe như có tiếng bước chân phía sau mình. Quay lại nhìn thì lại không thấy ai, nhưng cứ hễ đi tiếp thì cảm giác có tiếng bước chân lại một lần nữa xuất hiện. Tùng phải quay lại đến 2-3 lần, nhưng vẫn chỉ là cái màn đêm đen tối. Tiếng gió rít bên tai như muôn vàn tiếng kêu la từ âm ti vọng về. Nỗi sợ càng lúc càng nhiều hơn, cho nên Tùng quyết tâm chạy bán sống bán chết về nhà, mà không dám nhìn lại lần nào nữa. Nhưng càng chạy thì tiếng bước chân cũng nhanh theo nhịp chạy của Tùng. Cuối cùng cũng về tới nhà. Tùng liền chạy nhanh chân vào buồng, chui vô mùng đắp chăn lại, mà nằm rung lên từng cơn. Nhưng lại có một cảm giác như có ai đó đứng ngoài cửa buồng nhìn chằm chằm vào. Tùng lên tiếng. Nè, con bị bệnh hay sao? Sao mà run vậy? Mẹ nói rồi, đừng có đi chơi khuya quá mà không chịu nghe. Dạ, không có đâu. Vậy ngủ đi, mai đi học. Tùng lúc này càng kinh sợ hơn, vì rõ ràng vừa rồi nó có lên tiếng đâu, sao lại... Một lát sau, mẹ Tùng lại lên tiếng hỏi. Ủa, mà sao giọng con bữa nay khác vậy? Cứ như cái giọng gì khàn khàn gì kỳ vậy? Tùng không lên tiếng, chỉ nằm đó run sợ hết mức, vì nó biết chắc có ai đó đứng ngoài cửa buồng mà nhìn thẳng vô nó rồi. Tiếng gà gáy báo hiệu một ngày mới nữa lại về trên cái xóm nghèo này. Tùng đang vệ sinh cá nhân để chuẩn bị đi học, vì phải bận tâm lo cho bài kiểm tra 45 phút hôm nay, cho nên nó cũng quên bén đi cái cảm giác kinh dị của đêm qua. Ngay lúc này, trong buồng có một bóng đen đang nhìn chằm chằm vào nó. Bỗng một tiếng động lớn phát ra trong buồng. Tùng lắng tai nghe rồi lên tiếng hỏi. Ủa, mẹ làm gì trong buồng vậy? Tao làm bể cái gương. Rồi Tùng lại lấy tập sách ra đi học.
Ra đến cửa thì bỗng dưng nó đứng khựng lại, vì mẹ Tùng đang ngồi ngoài cầu nước mà rửa chén. Trời ơi, vậy ai đang ở trong nhà mà trả lời lúc nãy? Nhà Tùng neo đơn chỉ có hai mẹ con. Cha thì không may bị bệnh chết cách đây hơn 2 năm rồi. Mẹ phải thay cha làm mọi việc nặng nhọc trong nhà để mà nuôi con ăn học. Suy nghĩ hồi lâu thì nhìn lại, thấy cũng sắp trễ giờ học rồi, cho nên nó vội chạy đi, thầm gác mọi việc qua một bên. Con đường từ nhà tới trường cũng khá xa, vì là xã nghèo lại thuộc vùng neo đơn, cho nên đường đất mỗi khi trời mưa thì phải cởi cái quần dài cột lên cổ mà đi đến trường mới mặc vào. Tùng bỏ qua sự việc xảy ra trong buồng lúc nãy mà lo chạy đến trường cho kịp giờ. Trong đầu vẫn không quên cái hận đêm qua khi bị hai đứa bạn chơi xấu bỏ lại. Con đường đến trường một bên là hàng cây dại lâu năm, bên kia là bờ kinh. Từng hàng dừa nước tùm đang réo hát cùng những cơn gió. Xa xa lại có vài cây ổi lộn kiếp, là những cây bị lũ chim ăn rồi thải ra hạt, cho nên mọc quang bên đường. Đó cũng là một kỷ niệm đẹp của bọn trẻ con vùng quê nghèo. Những trưa đi học về, 5-3 đứa trèo lên những cây ổi hái trái ăn, rồi cười đùa, lắng nghe từng đàn chim thi nhau hót, cứ như những nghệ sĩ trình bày cho đám khán giả nhí nghe. Miền quê yên bình thơ mộng như vậy đã nuôi lớn biết bao nhiêu đứa trẻ con của miền sông nước này. Hôm nay cũng như mọi ngày, Tùng đi trên con đường quê thân quen đó, nhưng hôm nay lại thiếu vắng bóng của hai thằng bạn thân. Tùng lẩm bẩm: Cho điểu tao á, tôi còn đi học trước nữa, lên trường thì biết tay ông. Đang đi thì bỗng dưng nó nghe đâu trong tiếng gió có giọng ai cất lên: Tụi nó không đi học đâu. Tùng quay lại sau lưng nhìn thì không thấy ai. Hai bên đường hàng cây đứng im như một người đang run sợ trước một hình phạt. Đàn chim bây giờ cũng bay đi đâu mất, để lại đây không gian im ắng đến rợn người. Tùng lúc này cũng bắt đầu lo sợ khi nhớ lại cảnh tượng đêm hôm qua. Bây giờ lại đang đến gần cây cầu mà tối hôm qua ba thằng ở đây chơi dại. Tóc gáy nó bắt đầu dựng đứng lên, từng cơn ớn lạnh chạy khắp người, bước chân dường như mỗi lúc một nặng hơn. Tới chân cậu, Tùng phải dừng lại vì đang tưởng tượng ra cái viễn cảnh. Khi đến giữa cậu thì bỗng dưng cây cầu sung lên rồi gãy đôi ra. Dưới nước là một bàn tay đang chờ nắm lấy lôi mình xuống đáy sông. Nghĩ như vậy không phải là vô lý, vì tối hôm qua hiện tượng đó đã xuất hiện rồi. Đến quấy bước về nhà nhưng lại sợ mẹ la, và cả cái bài kiểm tra 45 phút cuối kỳ. Nó lấy hết can đảm chạy thật nhanh qua cậu mà không dám thở. Khi qua được bên kia rồi, Tùng mới bình tĩnh lại và tự trấn an mình: Trời ơi, ban ngày á làm gì có ma đâu sợ. Con sông này khá rộng và sâu, từ bờ bên này qua bờ bên kia cũng tầm vài trăm thước. Ngày xưa muốn qua sông thì đi bằng đò, nhưng khi gió lớn đã có vài lần đò bị chìm xuống, cướp đi sinh mạng của hàng chục người. Vì thế mà có một mạnh thường quân đã đến, bỏ tiền làm một cây cầu chắc chắn cho dân qua lại. Nhắc đến những vụ chìm đò ở con sông này thì phải kể tới vụ làm chết một nữ sinh lớp 10. Đây là vụ mà dân ở hai bên bờ sông phải kinh sợ nhất và ám ảnh nhất cho tới ngày hôm nay. Chiều hôm đó, khi tan trường về, rất nhiều học sinh đứng chờ đò. Từ bên kia sông có bóng dáng người đưa đò đang dần đi qua. Ông lão ấy đã đưa không biết bao nhiêu thế hệ học trò qua sông để đi tìm con chữ, cho nên dần dần người ta gọi ông là ông Năm Đò. Ông không có vợ con, sống một mình trên cái cù lao nằm giữa hai nhánh sông này. Khi chiếc đò vừa cập bến thì học sinh xuống đò để đi qua sông về nhà. Nhưng khi ghe vừa rời bến chưa xa thì bác Năm nghe tiếng của một nữ sinh kêu. Bác vội vã chèo vào để nữ sinh nọ lên. Khi ra đến giữa sông thì bỗng dưng nữ sinh đó đứng dậy, đi ra mũi ghe mà gào thét, làm cho đám học sinh còn lại hoảng sợ,
cái ghe chao đảo, rồi cả con đò bỗng lật úp lại, tất cả chìm xuống sông. Nghe tiếng kêu cứu, mọi người hai bên bờ bơi ra cứu. Cho đến khi cứu được tất cả vào bờ an toàn thì bác Năm giật mình lên tiếng: Trời ơi, còn con bé kia đâu? Mọi người ngơ ngác vì họ nghĩ là đã cứu được hết rồi, cho nên quay sang hỏi bác: Bác nói con bé nào? Tụi con cứu lên hết rồi mà. Ơi không phải đâu, còn một đứa con gái nữa, chắc học lớp 10 đó. Dạ là bạn Thắm đó. Một học sinh lên tiếng nói. Bác Năm với mọi người quay qua nhìn. Bác hỏi thêm: Nè, vậy con có biết nhà cháu đó ở đâu không? Dạ con biết chứ, Thắm học chung với con mà, nhà cũng gần đây à bác. Bác Năm kêu một người đưa cháu đó về nhà, để kêu cha mẹ của nữ sinh bị mất tích ra mà tìm xác. Còn bác thì ở đây cùng với nhiều thanh niên lặn xuống mò xác của cô nữ sinh xấu số kia. Nhưng lạ một cái là hôm nay sông không có sóng lớn, nước không chảy mạnh. Vậy mà gần 20 người lặn tìm tới 7 giờ tối vẫn không thấy. Người nhà của nữ sinh kia đến cũng đem ghe chạy ra dọc theo con sông để tìm, nhưng vẫn không gặp. Càng về khuya, người dân kéo ra vụ tìm có đến 100 người, nhưng cuối cùng cho đến sáng hôm sau vẫn không thấy được tung tích. Tiếng khóc, tiếng người gọi nhau xé tan cái màn đêm vốn yên tĩnh của cái xóm nghèo ven sông này. Thế là 3 ngày trôi qua vẫn không tìm được xác của nữ sinh kia. Người nhà cũng đã mời sư thầy về tụng kinh cầu hồn để tìm xác, nhưng kết quả vẫn là con số 0. Cuối cùng người nhà đành làm một cái đám tang, chôn theo một cái quan tài, chỉ có bộ quần áo chứ không có xác người. Và trong cái lúc mà đám tang đang diễn ra ở nhà cô nữ sinh xấu số ấy, thì lúc bấy giờ trên bờ sông có một sư thầy đã lớn tuổi. Nhìn xuống dòng sông, bà thầm thở dài rồi lặng lẽ ra đi. Khi đám tang xong, mọi người trở lại với nhịp sống hàng ngày. Ban đêm rất nhiều người đi giăng lưới trên khúc sông này cũng phải kinh hồn lạc vía. Mọi người kể lại rằng họ thấy một cô gái mặc đồ học sinh ngồi dắt dẻo trên đám lục bình, vẫy tay nhờ có giang qua sông. Có người còn bảo khi kéo lưới lên thì cái lưới mắc phải một cái xác, nhưng mà cái xác đó lại cười lên khanh khách. Sự việc cứ như vậy diễn ra cho đến tận bây giờ, đã hơn 3 năm rồi. Từ đó những người đi giăng lưới đêm không ai dám đến khúc sông đó mà làm nữa. Chính vì sự việc kinh dị đó mà nhiều người mê lô đề thường đến khúc sông này để cầu cơ xin số. Mãi cho đến khi cây cầu được làm xong, người dân cảm thấy rất vui mừng hạnh phúc, vì không phải đi qua đoạn sông đầy ám ảnh và kinh dị đó nữa. Nhưng mà linh hồn của cô nữ sinh kia vẫn chưa thể siêu thoát. Khi lâu lâu những thanh niên đi chơi khuya về ngang qua cầu, vẫn phải chạy bỏ dép khi vong hồn nữ sinh hiện ra trên đó. Tùng với 2 bạn của mình đã nghe nói rất nhiều về chuyện đó, và đã bày ra một trò chơi ngu dại, rủ nhau lên cầu chơi gọi hồn. Quay trở lại với Tùng, khi lên tới lớp thì cũng vừa đúng lúc vào học, cho nên chưa kịp tìm 2 thằng bạn để hỏi tội. Cứ mãi lo làm bài kiểm tra mà không hay rằng góc bạn cuối lớp vắng bóng 2 thằng bạn. Sau khi làm xong bài, lúc này lớp trưởng đi thu bài nộp cho cô, thì cô mới lên tiếng nói: Ủa, sao hôm nay 2 bạn Tuấn với Tèo vắng mặt với lớp? Có ai nhà gần 2 bạn đó không? Lúc này Tùng mới biết là 2 thằng bạn thân của mình hôm nay không đi học. Tùng lên tiếng nói: Dạ, em ở gần nhà 2 bạn đó đó cô. Vậy em có biết làm sao mà 2 bạn nghỉ không? Nếu mà bệnh á thì lớp mình chuẩn bị để đến thăm. Dạ em không biết nữa cô. Tối hôm qua tụi em còn đi chơi chung với nhau mà. Sáng đi học trễ, em tưởng 2 bạn nó đi trước không à. Vậy hả? Vậy lát á em về đi qua nhà bạn coi làm sao, rồi kêu 2 bạn mai lên lớp để cô cho làm bài kiểm tra lại nha.
Tùng lúc bấy giờ mới giật mình, vì hai thằng bạn mình vắng mặt một cách lạ thường. Rồi khi tan học, Tùng đi về nhà ngang qua cái cầu ấy, thì cái cảm giác lạnh gáy lại bắt đầu xuất hiện. Lúc có cảm giác như ai đó đang nhìn mình, và dường như còn đi theo phía sau lưng mình nữa. Tùng vội gạt bỏ cái nỗi sợ đó qua một bên, rồi tự trấn an: Trời ơi, chắc do ám ảnh chuyện tối qua thôi, Chứ ban ngày làm gì có ma đâu. Thật không? Tiếng nói bỗng dưng cất lên, làm cho Tùng giật mình quay lại. Nhưng vẫn là không gian im ắng, chẳng một bóng người. Vậy tại sao mình cứ nghe tiếng người ta nói? Nghĩ thầm trong đầu, rồi Tùng chạy thật nhanh về nhà, vì cảm nhận có cái điều gì đó không ổn với hai thằng bạn của cậu rồi. Về đến nhà, Tùng cất tập sách xong chạy lẹ qua nhà hai thằng bạn để xem tụi nó làm cái gì mà nghỉ, khi biết hôm nay có kiểm tra cuối kỳ. Con đường từ nhà Tùng đến nhà hai người bạn cũng tầm 1 cây số hơn. Khi lên tới nơi, Tùng thấy cả chục người đang bàn tán cái gì đó, rồi nghe cả tiếng khóc của mẹ thằng Tuấn. Tùng không biết vì sao, nhưng cảm nhận được hình như sự việc không tầm thường rồi. Bước vào đến nhà, Tùng chưa kịp chào hỏi ai thì mẹ Tuấn lên tiếng hỏi trong tiếng nấc nghẹn ngào: Trời ơi, con ơi, thằng Tuấn có qua nhà con không con? Dạ đâu có đâu. Tối qua tụi con đi chơi, rồi nói với thằng Tèo bỏ về trước con nữa mà. Nghe Tùng nói xong thì mọi người xôn xao hơn. Bà của Tuấn nói: Vậy rồi á, tối qua mấy đứa đi đâu chơi vậy? Ba Tuấn cũng hơn 50 tuổi rồi. Bác tên Quý, ngày xưa từng đi đánh trận ở những mặt trận An Giang và qua tận nước bạn trong chiến dịch chống Khmer Đỏ, cho nên nhìn ông rất cứng cỏi, hơi ngầu một chút. Nhưng bác rất nhân hậu, luôn sống hết mình với bà con lối xóm. Nhìn từng nét nhăn trên khuôn mặt đen sạm của ông thì mấy ai không khỏi chạnh lòng. Mẹ Tuấn thì khóc sưng cả mắt rồi, vì chưa bao giờ nó đi đâu mà không hỏi. Nhà Tuấn có 2 anh em. Tuấn là anh, còn một đứa em gái năm nay cũng 10 tuổi. Tùng quay qua nói: Dạ, tối qua tụi con đi lại chỗ cây cầu chơi á. Trời ơi, thôi không xong rồi. Bà Tám lên tiếng nói trong sự lo sợ. Bà ở gần nhà Tuấn, năm nay đã ngoài 60. Bà nói tiếp: Trời ơi, vậy là tao sợ nó bị... Bà bỏ dở câu nói giữa chừng, ánh mắt bà thoáng lên sự bất an. Bà Tuấn nói tiếp: Ý chị là con quỷ ở cây cầu phải không? Câu nói của ba Tuấn làm cho mọi người xôn xao hơn, vì không ai là không biết đến cái sự việc đó. Mọi người gọi là quỷ vì có lần nó xuất hiện cả ban ngày, và có đến 3 người chết tại cây cầu đó. Và chồng của bà Tám cũng là một trong số đó. Mẹ Tuấn lúc này khóc lớn hơn nữa, làm cho mọi người cũng mũi lòng theo. Bỗng nhiên từ ngoài sân có thêm 2 người đi vào, vẻ mặt hốt hoảng đi rất vội vàng. Nè chị ơi, thằng Thèo nhà em á, nó có qua đây chơi không chị? Lần này thì mọi người giật mình thêm nữa, vì lại thêm một người mất tích. 2 người vừa đi vào là cha mẹ của thằng Tèo đang đi tìm con. Cha mẹ của Tèo là những nông dân thật thụ. Họ đã sống trên mảnh đất này từ bé cho tới bây giờ. Cuộc sống miền Tây mà, tạo ra được hạt lúa thì phải đổ mồ hôi sôi nước mắt, không có thời gian nhàn hạ. Nhưng được cái người dân chất phác thật thà, giàu lòng hiếu khách. Ở cái kênh này chỉ có 10 ngôi nhà, và 3 thằng trẻ con lớn nhất lại chơi thân với nhau, cho nên có gì thì cứ kiếm một trong 3 đứa là ra mọi chuyện.
Lúc bấy giờ mọi người bắt đầu xôn xao lên rồi. Bác Quý nhìn Tùng nói: Nè Tùng, con đưa bác ra đó nhanh lên con. Tùng lúc này cũng hoang mang, nói lắp bắp: Dạ. Thế rồi cả chục người kéo nhau ra cây cầu. Trên đường đi Tùng kể lại mọi chuyện cho ba của Tuấn nghe. Nghe xong thì càng khiến cho ông hốt hoảng hơn. Trời ơi, đi nhanh đi mọi người, có chuyện lớn rồi. Tới nơi thì mọi người quay qua hỏi Tùng: Nè, tụi con ngồi ở chỗ nào trên cây cầu này vậy? Dạ tụi con ngồi đây nè. Sau khi mà tụi con đem đồ ra thắp nhang lên á thì cái cầu rung lắc mạnh lắm. Còn cái cây bạch đằng này nữa, nó từ từ ngã xuống á. Tùng vừa nói vừa chỉ tay về cái cây đang cách khoảng vài chục thước và nói với cái giọng run run: Sao nó vẫn đứng đó? Tối qua nó ngã nằm xuống dưới đất luôn mà. Nét mặt mọi người đều hiện lên sự kinh sợ. Rồi bà Tám quay qua nói: Trời đất ơi, tụi mày hết chỗ chơi rồi hả? Sao lại lên đây mà cầu cơ vậy? Tùng lúc này đang run sợ cho nên không nói được gì. Thì bác Quý lên tiếng: Nè, con nói là có tiếng động lớn ở dưới sông phải không? Dạ đúng rồi. Sau đó thì không còn gì lạ nữa. Xong rồi cái con quay qua con hỏi thì không có đứa nào trả lời hết. Con bật đèn pin lên kiếm cũng không thấy ai luôn. Cứ nghĩ là tụi nó sợ chạy về trước bỏ con rồi, cho nên là con đi về luôn à. Mọi người nhìn xuống dòng sông mà tái mặt. Rồi ba của Tuấn nói: Thôi được rồi, mọi người đứng đây, tôi lặn xuống mò coi có gặp xác tụi nó không. Có người ngăn bác lại: Anh không nên lặn xuống như vậy, mình kêu thêm người đi anh. Không sao đâu, con tôi nó nằm lạnh lẽo dưới đáy sông từ tối qua tới bây giờ mà. Nói rồi bác chạy xuống dốc cầu, từ từ lội xuống dòng nước đục đang êm đềm chảy qua. Mặt trời sôi rọi xuống làm cho mặt nước lung linh như một mảnh lụa mềm đang phơi mình dưới nắng. Một hồi lâu sau bác vẫn không tìm được gì. Nhìn nét mặt đen sạm của một ông già hơn 50 kia mà ai cũng chạnh lòng. Rồi một người bất ngờ cũng nhảy xuống. Mọi người giật mình nhìn lại thì ra là cha của Tèo. Thế là hai ông già cứ lặn lội nhoi lên hụp xuống. Gần 2 tiếng trôi qua vẫn không tìm thấy. Có người lên tiếng kêu hai bác lên đi, nhưng hai bác cứ lặn mò mãi. Nhìn nét mặt của hai người thì ai cũng biết rằng họ đã rất mệt rồi, nhưng lại gắng gượng không chịu ngừng. Rồi mẹ của Tuấn với Tèo cũng nhảy xuống mò, nhưng may thay mọi người ngăn cản kịp. Đúng là chỉ có cha mẹ mới yêu thương con cái vô bờ bến. Dù biết đó là hiểm nguy, nhưng họ vẫn làm. Kể tới đây làm cho tôi nhớ đến hai câu thơ được rất nhiều người thuộc nằm lòng: Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Rồi mọi người cũng bắt đầu nhảy xuống mỗi lúc một đông hơn để phụ tìm kiếm. Thật ra là cũng không thể nào trách mọi người vì sao không nhảy xuống mà phụ ngay từ đầu. Vì lúc trước một người bị té xuống đây rồi, người ta nhảy xuống cứu. Cuối cùng là 2 mạng người nằm lại luôn ở đáy sông đó. Vì vậy mà mọi người rất lo sợ, cho nên không dám xuống tìm. Nhưng đến bây giờ thì nhìn cái cảnh này không thể nào chịu thấu nổi. Khi nhìn thấy hai ông già lặn mò tìm xác con trong vô vọng. Lúc này cũng đã gần về chiều. Như vậy mọi người đã mò tìm 4 tiếng đồng hồ liền, nhưng vẫn không có tung tích. Ba của Tuấn thấy mọi người thấm mệt, cho nên kêu họ lên nghỉ đi, rồi tìm cách khác. Tùng lúc này như chết lặng, cứ nhớ lại cái hiện tượng lạ mà mình gặp, rồi nhớ tới 2 câu nói khi đi học lúc sáng nghe được: Nó không đi học nữa đâu. Tùng té xuống đất. Mọi người giật mình quay lại hỏi: Nè, con sao vậy Tùng? Vài người phụ nữ chạy tới xem có phải bị trúng gió gì hay không. Thì Tùng lên tiếng: Hai đứa nó chết thiệt rồi bác ơi.
Mẹ của Tuấn chạy lại hỏi trong cơn hoảng loạn. Hả? Sao? Con nói sao? Sao mà con biết? Dạ, hồi sáng con đi học ngang qua đây á, thì con nghe bên tai có tiếng ai nói là đó, không đi học đâu. Con quay lại á thì không có thấy ai hết trơn à. Rồi con đi học về, đi ngang qua đây nè, thì như có ai đi theo con vậy đó. Con quay lại mấy lần nhưng mà con không thấy được ai. Lúc này thì mọi người tái mặt. Có người còn đảo mắt nhìn quanh như sợ hãi. Rồi ba của Tuấn đứng lên nói với vẻ lo sợ. Thôi không được rồi. Mọi người á đi về nhanh. Tới nhà thằng Tùng đi, tôi sẽ nói cho mọi người nghe cái chuyện này. Mọi người hoang mang hơn nữa, vì không biết có chuyện gì mà bác có vẻ lo sợ như vậy. Nhưng thật ra cái mà mọi người sợ chính là trời đã gần tối. Thế là tất cả đi nhanh về nhà của Tùng. Lúc này mẹ của Tùng đang ngồi khâu cái áo cho con, thì thấy nhiều người đi vào nhà mà có cả con của mình. Cứ nghĩ là nó lại đi phá cái gì để mà bị cả xóm kéo tới mắng vốn rồi. Mẹ Tùng bước ra run run hỏi. Dạ, có chuyện gì mà mọi người kéo tới đây vậy hả? Trời ơi, chết rồi, chết người rồi. Câu nói không đầu không đuôi kia làm cho mẹ Tùng thất kinh, nghĩ con mình đã giết người, cho nên giọng nói bắt đầu hoang mang. Dạ, cháu nó giết ai vậy? Bác Quý, bà của Tuấn mới trấn an mẹ Tùng. Ông nói với giọng ôn hòa hơn. Nè, chị đừng có hiểu lầm. Chuyện là ba đứa nó đêm qua đi chơi, thì hết 2 đứa mất tích rồi. Cho tới tận bây giờ vẫn chưa có tìm được. Mẹ Tùng lúc này cũng bớt sợ hơn, nhưng bà nói. Trời ơi, sao lại vậy? Đêm qua tôi thấy nó về sớm lắm mà. Còn 2 đứa kia đi đâu rồi? Mọi người kéo vào ngồi trước hiên nhà. Bác Quý lên tiếng hỏi Tùng. Nè Tùng, bây giờ con kể lại toàn bộ sự việc, không được thiếu một cái gì nghe con. Đúng rồi đó Tùng, con kể lại hết cho mấy bác nghe đi con. Vậy là Tùng bắt đầu kể lại sự việc. Dạ, thằng Tèo á, nó rủ là tụi con tối đi lên cây cầu đó để chơi cầu cơ. Nó nói là mọi người sợ ma, chứ làm gì mà có ma, cho nên quyết định đi lên đó để mà chứng minh á. Kêu tụi con đi theo. Rồi thằng thì đem nhang, thằng đem với tiền vàng bạc, rồi nó còn đem theo con gà nữa. Trời ơi là trời, tại sao lại dùng tới máu gà vậy? Bà Tám lên tiếng than, thì mẹ của Tèo hỏi vào. Cô Tám nè, sao lại không được dùng máu gà gọi hồn vậy cô? Vì nếu gọi hồn á thì chỉ nên dùng nhang đèn trái cây hay là bánh thôi. Còn dùng đến máu gà đó thì sẽ gọi quỷ lên đó. Bà của Tuấn kêu Tùng kể tiếp. Thôi được rồi, mọi người á để thằng Tùng nó kể tiếp đi. Còn nói tiếp đi Tùng. Dạ, khi mà thằng Tèo cắt cổ gà xong á, lấy máu đổ xuống cây cầu, thì ở dưới sông á, nước sôi lên y như bị nấu vậy á. Cây cầu bắt đầu rung lên nha, nhưng mà trời lại không có một cơn gió nào. Nhưng mà không hiểu sao cây bạch đằng hồi nãy con chỉ á, nó từ từ rạp xuống dưới đất. Rồi một cái tiếng động ầm lớn lắm phát ra dưới nước á. Xong thì mọi thứ im lặng hà. Chỗ cây cầu thì không có gió, nhưng mà ở ngoài xa con thấy gió thổi mạnh lắm. Tới khi mà không còn nghe thấy gì á, lúc đó con mới lên tiếng hỏi tụi nó, nhưng mà không có đứa nào trả lời hết trơn à. Con mở đèn pin lên kiếm tụi nó mà con không thấy ai luôn, cho nên con nghĩ tụi nó sợ quá chạy về trước bỏ con rồi. Bác Quý thở dài. Tôi nghĩ cháu Tùng đây cũng đang gặp nguy hiểm rồi. Trời ơi, ý anh nói như vậy là sao? Cháu nó nói là có người đi theo về ngay trong đêm, và cả khi đi học hồi sáng cũng vậy luôn.
Mẹ Tùng quay sang nhìn con, như có ý dò hỏi xem lời của ba Tuấn nói là có đúng hay không. Thì Tùng trả lời: Dạ đúng rồi mẹ. Hồi sáng con đang lấy cặp sách đi học á, thì con nghe có tiếng gì đó trong buồng. Con nghĩ là mẹ, cho nên con hỏi thì có tiếng nói phát ra. Nhưng mà khi con ra cửa thì con thấy mẹ đang ngồi ngoài sàn nước rồi. Khi nghe Tùng nói xong, có người sợ hãi nhìn vào trong buồng của nhà Tùng. Có người thì ngồi sát vào người kế bên. Bà Tám lên tiếng: Theo tao thấy á, tụi bay nên đi tìm thầy đi. Còn mẹ thằng Tùng, bay đưa nó vô chùa đi. Ở nhờ cửa Phật á, mong là cứu sống được nó qua cái thời hạn 7 ngày. Bác Quý lại lên tiếng: Thôi được rồi. Tôi thấy bây giờ trời tối rồi, cho nên mọi người cũng không có tiện đi về trong đêm đâu. Tạm thời hãy ở lại đây đêm nay đi. Ngày mai á, mình sẽ đi tìm một ông thầy để mà cố gắng chấm dứt cái chuyện ở cây cầu đó thôi. Rồi bác nhìn qua mẹ Tùng nói: Dạ, xin làm phiền chị đêm nay nha. Mong là chị không có ngại. Tôi thấy anh nói đúng đó. Mọi người không có nên đi về trong đêm đâu. Cứ ở lại đây đi, rồi ngày mai mình tìm cách. Dạ, thiệt chứ bây giờ tôi cũng rối quá. Thằng con tôi thì biệt tâm biệt tích. Cảm ơn chị đã không ngại. Tôi cũng muốn có nhiều người ở đây đêm nay, vì ba đứa chơi thân với nhau. Bây giờ còn có mỗi thằng Tùng thôi. Tôi muốn mọi người cùng nhau bảo vệ cho nó tốt hơn. Nó nhất định sẽ bắt thằng Tùng, vì ba đứa nó đã vô tình gọi con quỷ đó lên rồi. Vậy là tối đó mọi người ở lại nhà Tùng. Mấy người đàn ông thì để cho phụ nữ vào trong buồng ngủ, còn họ cứ ngồi đó thay nhau thức để canh chừng. Mấy người phụ nữ không ai dám ngủ, vì cứ bị ám ảnh bởi những lời Tùng đã nói là nó đã ở trong cái buồng này. Thế là một đêm không ai ngủ được. Mọi người cứ mong cho trời mau sáng để mà bớt sợ hơn. Và rồi tiếng gà cũng bắt đầu cất lên, báo hiệu một ngày nữa sắp đến, cũng như lời triệu hồi của những âm hồn còn lang thang ngoài kia, biết mà tìm về với lòng đất, trả lại sự bình yên và tươi đẹp cho con người. Thế là sáng ra mọi người chia nhau ra làm. Ba của Tuấn và Tèo cùng một số người khác đi ra chỗ cây cầu, tiếp tục tìm xác con mình. Còn mấy người phụ nữ cùng với mẹ con của Tùng thì lên chùa để gửi tụng cho sư thầy, mời sư thầy về siêu độ, để mong tìm được xác của hai đứa trẻ xấu số. Gần trưa, ở cây cầu mọi người cứ tìm mãi mà không sao có tung tích gì. Còn bên những người phụ nữ thì chưa đến chùa, họ đã gặp được một sư thầy đón đường. Ông nhìn Tùng hồi lâu rồi cất tiếng ôn hòa: Mọi người không cần phải lên chùa làm cái gì đâu. Hãy quay về đi, ta sẽ giúp tìm được xác của hai đứa nhỏ. Mọi người rất ngạc nhiên, không hiểu sao thầy lại biết rõ ý định của họ. Rồi mẹ Tùng lên tiếng: Dạ, con xin thầy giúp cho con của con nó thoát qua được cái nạn này. Sư thầy lại một lần nữa nhìn Tùng, rồi thở dài một cái nói: Nếu là quả đó thì không sao tránh được. Còn vượt qua được hay không còn phải nhờ vô cái phước phần của nó thôi. Thế rồi mọi người quay về để cho sư thầy giúp việc tìm xác. Về đến nơi thì mấy bác nhìn sư thầy hỏi: Dạ, mong thầy giúp chúng con tìm được xác của cháu nó. Tụi con tìm từ hôm qua tới bây giờ mà vẫn không có tung tích gì. Thầy biết cái con quỷ này lâu rồi, nhưng vì nó chết vô giờ linh, mà khúc sông này lại có nhiều oán khí, cho nên rất là khó mà trị được nó. Thầy nói sao à? Vậy là không làm gì được nó hả thầy? Nó chính là cái vong hồn của nữ sinh chết cách đây gần 4 năm đó. Lúc đó ta có mặt ngay khi người nhà tìm xác, nhưng mà cho tới bây giờ ta đã thử nhiều lần, vẫn không sao trị nó được. Bây giờ nó giết thêm bao nhiêu mạng người nữa thì sức mạnh của nó càng tăng lên.
e là khó lắm. Mọi người lúc này xôn xao lên vì nghe thầy nói như vậy. Rồi tiếng sư thầy cất lên một lần nữa. Mọi người đừng lo lắng quá. Hôm nay ta sẽ làm hết sức của mình. Bất quá thì cùng chết với nó vậy. Rồi sư thầy kêu mọi người đem nhang đèn cùng hoa quả bày ra một cái bàn cúng ngay dưới chân cầu. Khi xong mọi thứ, sư thầy đứng nhắm mắt đọc kinh. Tiếng kinh cầu vang lên đều đều, làm cho không khí buổi đầu hôm càng thêm tiêu điều và âm u hơn bội phần. Bỗng dưng tiếng sư thầy dừng lại, thì đột nhiên 3 cây nhang đang cắm trên bát hương chưa được đốt vậy mà tự động bốc cháy lên, làm cho tất cả mọi người đều hoảng loạn chạy la giang cả một khúc sông. Lúc này chỉ còn gia đình của Tuấn, Tèo, mẹ con của Tùng, còn một số người khác thì chạy ra xa, gần đó hơn 200 thước mà nhìn lại. Tuy là sự việc dị thường đó xuất hiện, nhưng sư thầy vẫn cứ bình tĩnh đứng đó nhắm mắt đọc kinh như không hề có chuyện gì xảy ra. 3 cây nhang lúc này bỗng dưng bừng cháy lên như một cây đuốc. Rồi tiếng sư thầy nói: Nếu thấy 3 cây nhang cháy hết thì cắm 3 cây khác vào, nhớ chưa? Sự việc cứ thế diễn ra kéo dài tới tận 3 giờ liền. Lạ một điều là lúc này, ở phía đằng xa, những người dân đứng đó cứ la ó như muốn nói cái gì đó. Còn chỗ của sư thầy thì mọi người cứ im lặng mà trông chờ 2 cái xác nổi lên, lâu lâu lại nhìn qua sư thầy. Và đột nhiên bất thình lình mặt nước sôi lên dữ dội, khiến cho cả sư thầy cũng phải mở mắt ra nhìn, rồi lui về phía sau một bước. Từ dưới nước, 2 cái bóng đen đang dần nổi lên trên mặt. Và khi 2 cái bóng đen đó lộ rõ trên mặt nước thì ba của Tuấn la lên: Trời ơi, là xác của 2 đứa nó. Mau xuống, kéo xác nó lên. 2 người nhảy xuống kéo 2 cái xác lên bờ. Rồi sư thầy nói: Tại sao hôm nay nó lại chịu thua dễ dàng như vậy chứ? Lần trước ta đấu với nó 3 đêm liền, còn không khuất phục được nó mà. Rồi sư thầy bỗng nói gấp: Thôi, không xong rồi, thằng nhóc kia đâu rồi? Lúc này mọi người mới quay lại tìm kiếm Tùng. Bất giác mẹ Tùng la lên: Trời ơi, thằng Tùng đâu rồi? Vài người khác lúc này đứng đằng xa cũng liều mạng xông tới nói: Trời ơi, thằng Tùng nó đi xuống sông rồi. Sao mà tụi tôi kêu quá trời mà không ai nghe vậy? Sư thầy nét mặt nhăn lại, giọng giận hơn: Giỏi thật, dám bày trò điệu hổ ly sơn. Rồi quay qua nhìn mọi người, nói như ra lệnh: Tất cả lên bờ, không ai được ở gần ở đây nữa, mau lên. Mọi người chạy ra xa, chỉ còn mẹ của Tùng đứng đó mà như chết lặng người. Bà cứ khóc và khóc, rồi định nhảy xuống sông quyết sống chết với con quỷ dưới kia, thì ba của Tuấn kịp ngăn lại: Nè, chị bình tĩnh đi, để sư thầy cứu nó. Thí chủ hãy bình tâm lại đi. Ta không chắc sẽ cứu được nó, nhưng ta sẽ làm hết sức của mình. Hãy lên trên kia mà chờ đợi đi. Rồi ba của Tuấn kéo bà đi về phía của mọi người. Sư thầy lúc này mới lấy ra sợi dây chuỗi, ngồi xuống, một tay đưa lên bát ấn, tay còn lại thì lần chuỗi, miệng không ngừng đọc kinh. Khoảng 10 phút sau thì mặt nước lại sôi lên một lần nữa, nhưng lần này là một màu đỏ như máu. Mọi người ở cách xa gần 100 thước vẫn thấy máu phúng lên cao gần cả 1 thước. Rồi một giọng cười khanh khách vang lên như xé tan mọi âm thanh của đất trời. Sư thầy lấy một ít tro Phật từ trong tay nải ra, đưa lên miệng thổi một cái, thì một làn khói trắng tỏa ra như một khoảng rộng hạ xuống, bao trùm lấy vùng nước đỏ. Cái bàn cúng lúc bấy giờ cũng bắt đầu rung lên, mọi thứ rơi xuống đất hết. Một tiếng nổ kinh hoàng phát ra làm cho mọi người ở xa cũng phải ngồi xuống bịt tai lại. Hồi lâu sau, khi mọi thứ dần im ắng,
Mọi người đứng lên nhìn về phía sư thầy thì thấy ông đang nằm dưới đất, miệng không ngừng tuôn ra máu tươi. Mọi người định chạy lại xem sư thầy như thế nào thì ông vội vàng đưa tay ra hiệu không cho ai lại gần. Thầy ngồi dậy lấy ra một miếng vải màu vàng có 2 chữ viết bằng mực đỏ ra, cắn tay rồi lấy máu viết thêm lên tờ giấy ấy, rồi lại ngồi xếp bằng xuống, hô lớn: Xà phòng ấn, mở! Một cơn lốc từ đâu xuất hiện. Nó cứ xoáy ngay cái vũng nước màu đỏ mà hút lên, cho đến khi cả cơn lốc biến thành một màu đỏ. Rồi lại một lần nữa nó xoáy xuống từ từ, đi sâu đến khi mất hẳn. Sư thầy liền tháo chuỗi tràng hạt quăng xuống ngay chỗ đó, rồi thầy cũng nằm xuống mà bất động. Hồi lâu sau, tất cả mọi thứ dần trở lại bình yên. Ếch nhái rền vang khắp xung quanh. Mọi người cảm thấy mọi thứ đã yên bình trở lại. Chắc có lẽ là thành công rồi. Họ quyết định cùng nhau chạy đến xem sư thầy ra sao rồi, thì phát hiện ra thầy đã chết. Bỗng dưng tiếng la của một người cất lên: Ê, trời ơi, thằng Tùng kia! Tất cả mọi người nhảy xuống kéo xác của Tùng lên. Mẹ Tùng bò đến mà khóc nức nở. Mọi người thay nhau sơ cứu. Gần 1 giờ sau thì bất chợt trong không gian có một bóng người lúc ẩn lúc hiện nhìn về phía mẹ Tùng nói: Con mình không sao đâu, tôi đã giúp nó qua nạn rồi. Hãy nhớ nói với nó rằng từ nay đừng bao giờ làm những trò ngu dại, và xin bà con cũng đừng cầu cơ sinh số nữa. Không có cái gì muốn lấy đi mà không phải trả giá đâu. Nói rồi, dáng người ấy dần biến mất. Lát sau Tùng tỉnh lại. Mẹ Tùng ôm lấy con mà vui mừng khôn xiết. Bà nhìn về khoảng không vô định nói: Tôi xin lỗi mình vì đã không nuôi dạy con tốt, cho nên mới để xảy ra chuyện như bây giờ. Tôi hứa sẽ không để chuyện này tái diễn một lần nào nữa. Cái dáng người lúc nãy chính là vong hồn của cha Tùng. Ông vẫn luôn dõi theo và bảo vệ cho hai mẹ con trong những năm qua. Một cái xóm nghèo bình yên bao lâu nay, vậy mà hôm nay lại phải bao trùm một không khí tang thương và chìm trong nước mắt. 3 thằng bạn thân giờ đây chỉ còn lại một người, với những nỗi đau đớn và ân hận tột cùng. Chỉ vì một trò chơi dại mà hậu quả đã cướp đi sinh mạng của những đứa trẻ ở cái xóm nghèo này, và để lại nỗi đau mãi mãi cho những người ở lại. Rồi, chúng ta kết thúc tập truyện ngắn kinh dị rất là hay của tác giả Danh Giác. Thì sắp tới đây Danh Giác sẽ gửi đến cho quý bà con một tập truyện ma dân gian dài tập. Huy cũng chưa rõ là dài bao nhiêu nữa, nhưng mà Huy nghĩ là khoảng 5 đến 10 tập gì đó. Mong là bà con sẽ luôn ủng hộ cho Danh Giác cũng như là ủng hộ cho Nguyễn Huy nhiều nhé. Đừng quên khi nghe truyện cho Huy một like ở trên video, cũng như là đăng ký kênh để mà nhận thông báo truyện mới các bạn nhé. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video truyện sau.